Lấy bao nhiêu? Cho 3 rẻ. Quay gì chứ không mang về ăn. Cho một tí mà còn nữa cho người ta. Cho nó hôm nay nó còn thiếu chân giò cho mình bảo có lấy không, bảo không. Trời nhìn vậy. Vậy lần nào cũng người nhìn thôi. Nhưng mà chưa chi về đi tìm ai. Thấy bé tí thành mình thấy sao ấy.
Những cái chân giò cái này to rùng này, mình cho quạt vào đấy tí. Nó bảo là dạ dày này, dạ dày là quay vào. Không biết là nó về nó làm ở đây chưa thấy làm. Nó mất chung. Nói chung nó bán gì để trên này nó cái nào mình chứ nó sao để làm mới có một cây măng mật. Thịt vịt, thịt ấy, thịt vịt, cái thịt vịt tranh nhau đi hái cái cây của ông đấy.
không nặng quá, không mỡ quá. Em như này à? Bên ngoài là bên ngoài là mình ăn à? Trong đi ngoài để cho mình lấy À cái này thì lại có khách đặt rồi. lấy cái trong đi người ta đặt Hiện nay cái thằng kia trả tiền rồi đúng không? Trả tiền cái này đúng không? tiền rồi. Thế còn hai cái này lấy cái nào? Cái này ít tiền hơn 120 một cái trong ấy. Không lấy cái này đi, cái này dày hơn. Cái này nhìn thấy thôi nó dày hơn. Dày hơn. Có cái mỏng. Anh sâu anh biết mà. Nhưng mà làm gì đã thái ngay. Em còn đây. Em về lúc nào ăn lấy kéo về cắt cho nó ngon. Thế cho nên là phải Bây giờ ấy ra thì nó muội đi à? Chị ăn thì bà chị á lấy bao nhiêu tiền? Có chặt không? 1 cân tươi. Ồ, tính 1 cân. Đấy tính 1 cân. Làm ngay đấy nhỉ? Này cũng ngon. 300. 300 tròn. Ăn thế nào cũng là cái vừa. Trăm rưỡi. Trăm Ôi rưỡi. chà, hôm nay vừa lĩnh lương. Lấy em tiền lẻ đi. Đã làm về rồi á? Mưa ở trong kia mưa lắm. Thế à? Mưa làm ăn. Mưa ở trong kia mưa không làm.
Đấy, để em mấy miếng này là được. Bóp Riêng. hết vào đấy vì Rồi để hết cái à? gì Thế sao lại để ra? ta thì lấy ra 50.000. Đầu đấy, cắt cái đầu đấy. Cắt cái đầu. Đây một cái đầu này kia. cho nó vỡ hồn. Lấy 50.000 cho này. Em đưa tiền rồi nhé. Vâng, hết rồi. Nếu có một bà chưa kịp bù tiền đó, đi. Cho cháu ba rẻ. Chưa sườn nhà chú bao giờ? Ừ. Có khả năng gì đâu. Nghe nhiều quá không? Vậy đi nhỉ? 160. Ôi nhiều quá, còn cái này hay để được. Trong mua một đống đồ. Đấy 120. Mỡ vào. đã nhận 120.000 đồng. Cứ cái nào rột nhiều là cái đấy giọt. Đấy. Cái này rột nhiều. Lấy trước cái nào ngon thì lấy. Tám lạng thôi, được chưa? Có wifi không? Có tin. Tin wifi. Không tiền ra. Siêu thị nhìn ra đây. À đây rồi, còn có cái tính sao phát là bao nhiêu ạ? Đấy, không tí tạp ma đấy. Không phải chỉ không bỏ, Này về cũng ăn hộ nguội đi nhỉ? không mua được, có. Lấy bạc không ạ? Có ăn gì? Cái này mua cái bì nó hộp này nó không hiểu đâu. Không cần, không cần. Chân giò nào hơn? Đấy, ăn chân giò thì lấy cái này luôn. Anh gặp phóng sự à? TikTok thì thôi. Hết gà à? Ừ. Nhà kia lấy hết rồi. Hay ăn vịt. Có vịt, có ấy. Hay làm sườn ấy thịt lẫn lộn vào. Bao tiền đấy chú ơi? Của cháu là 240. này. Sườn, à khúc chân giò này. Sườn. Sườn. Sườn đây bán nào cô? Sườn đây. 280. Vẫn còn lấy bao nhiêu sườn? Lấy hai cái này.
này. Cái này đặc hay mỡ à? Đấy. Đã hưởng 200. Làm sườn của cô rất nạc luôn. Nếu không làm thì tao mua cái làm được nhá. Cái này với cái này bằng tiền à? Không. Bằng tiền. Tập luyện sườn là đắt nhất thôi, nhưng mà bán rẻ nó bán bằng thịt nhưng mà Cái này tiếp với TikTok này nó bị mệt ok. làm sườn này hôm nay mới làm, nó chưa được ngon lắm, mai đi, mai. Lấy hết không? Còn đã bán thế mà nào còn chưa được. 220, Khách quen mà. lấy mà 220. Đấy, được chưa? Thế là ấy đấy. Ăn uống thì sở hữu. Đấy. Ăn uống nhiều. Nó thích làm Tay ông không đừng lấy ra nhiều đấy nhé. Rất sợ vào tay con Lên dao. cái người ta đặt ngay. Thế mày Đã hưởng 220. đặt lên. Không là sao? Cái kia quay hơi nhanh đâm ra là không được đẹp. Thế nào? Đấy, tầm bao nhiêu tiền? Đây cháu chắc khoảng tầm 60.000. Ít người. 60.000 đủ 2 người ăn thôi. Chắc là đủ. 2 người ăn thôi. Mấy người ăn? 2 người, 3 người thôi cô. 3 người. 3 người thì hơi thiếu. Ăn gì? Dạ. Thế lấy bao nhiêu rồi cô? Đấy 90.000 thì đủ 3 người ăn. 3 người lớn ấy, mỗi người phải một tầm một Lấy lạng. đầu này nhỉ? Lấy cháu đầu nào nặng nặng ấy. Lấy đầu này. Đây thì lấy cháu bằng đây xem là bao nhiêu rồi. 90. Vâng. Nghe tư vấn. Không, Hai mắt. tầm đấy mà. Hơi ít, 3 người, 60.000. Người đang nóng thì ngon. Chị ăn gì? 50.000 lấy đầu nào thấy vừa. Cái đầu này nhá. Trăm hai. Đấy là bé nhất. Gà nhưng mà hết gà rồi. Còn vịt. Thì ở bên thân nó không giòn lắm. Cái này nó không ngon. 100. 120. Gà kia. Sao? Không ăn gì à? Không phải làm về thôi. Đây cái nặng nặng. Thế là có về bao giờ không? Có đó. Lấy bao nhiêu nào? 50 đó. Đã hưởng 50. Bố vẫn chạy xe đều cái gì? Dạo này cũng không đều đâu. Tháng này còn đều đều tí, tháng trước không đều.
Lấy về đấy, không nói mày chảy hết. Than kia còn cháy thì đâu. Anh múc ít than đổ vào đấy đi. Cháy được đâu nhưng mà Đấy, rồi không biết nó cứ lấy cái nước rồi xịt xịt vào bụi bẩn lắm nhỉ. Nó không biết tắt của mình. để đuôi không? Có thể Ăn gì? Nè. đấy cái dạ dày này. Còn bao nhiêu tiền? Con gà 270. Đấy, cái này 130 nữa. 270, 300, 400 tròn thôi. Đấy, cái này dày ngon. Hả? Có một cái dạ dày thôi. Khúc đuôi chỉ khi ai đặt mới làm thôi, làm khúc đuôi khó lắm. Ai đặt khúc đuôi mới làm chứ bây giờ không làm. Dạ dày em bác. Còn một cái ngon lành. Lấy cho cái. Không thiếu mất tiền nữa. Hả? Không thiếu mất tiền nữa. 400, còn 200 nữa rồi. Đó. Tại vì 130 mới lại 270. Còn lấy gì nữa không? Thôi. Thôi cháu lá đi nhá. Lấy bao nhiêu lấy mà. Cho hết phần đường. Cho hết phần đường. Cho băm nhỏ. Cho vào đặt lên trên. Rồi. Để cho nó chấm đi. À. Để băm một tí, cắt này băm một tí. Cái này lấy chưa nữa không? Thế thôi, một nửa cho đấy rồi. Đây. Không lấy đầu vừa nhỉ? Lấy nào? Lấy vừa, cái này cho ngon. Vừa ngon hơn. Đã Huyền 130.000 đồng.
giờ mới